Ngon không con? Chắc ngon á, bởi rên dữ. Thấy thương tội nghiệp. Đi dạo một vòng du lịch ngoài sân rồi bây giờ được bú á con hả? Du lịch ngoài sân vườn đó con. Trời ơi, đứt ruột vậy đó. Rên dữ vậy con. Này là rên trong sung sướng hả?